Xin kính chào quý bà con và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, thứ Bảy ngày 14 tháng 3 năm 2026, kênh tiếp tục gửi đến bà con bản tin cập nhật nhanh về tình hình giá hồ tiêu trong nước và thị trường thế giới, theo ghi nhận mới nhất vào đầu giờ sáng hôm nay. Theo quan sát trong vài ngày gần đây, thị trường hồ tiêu trong nước đang có những biến động khá khó lường. Giá tiêu không còn giữ được nhịp tăng ổn định như trước, mà bắt đầu xuất hiện tình trạng lên xuống nhẹ theo từng ngày, khiến nhiều bà con nông dân cũng như thương lái khá thận trọng khi giao dịch. Trong khoảng 1 đến 2 ngày trở lại đây, xu hướng giá có phần chững lại và giảm nhẹ ở một số khu vực. Tuy nhiên nếu nhìn ở góc độ tổng thể, đây được xem là biến động mang tính ngắn hạn của thị trường. Theo nhiều chuyên gia nông nghiệp và thương mại nông sản, một trong những nguyên nhân khiến thị trường tạm thời chậm lại là do giai đoạn trước các sự kiện chính trị và kỳ bầu cử, khiến hoạt động giao thương và ký kết hợp đồng xuất khẩu có phần thận trọng hơn. Đây là hiện tượng gần như lặp lại hàng năm đối với nhiều mặt hàng nông sản xuất khẩu của Việt Nam. Trong khi thị trường nội địa có phần chững lại, thì giá hồ tiêu trên thị trường thế giới vẫn đang duy trì trạng thái ổn định. Nhu cầu nhập khẩu từ nhiều quốc gia vẫn khá tốt và chưa có dấu hiệu giảm mạnh. Đặc biệt, một số thị trường lớn vẫn đang duy trì mức giá cao đối với các dòng tiêu chất lượng. Theo cập nhật mới nhất, giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam hiện vẫn giữ ổn định. Cụ thể, tiêu đen Việt Nam loại 500G trên lít đang ở mức 6.300 đô la Mỹ mỗi tấn, trong khi loại 550G trên lít đạt khoảng 6.400 đô la Mỹ mỗi tấn. Trên thị trường quốc tế, tiêu đen Indonesia đang giao dịch quanh mức 7.142 đô la Mỹ mỗi tấn. Tiêu trắng Indonesia ở khoảng 9.287 đô la Mỹ mỗi tấn. Trong khi đó, tiêu đen Brazil duy trì ở mức 6.100 đô la Mỹ mỗi tấn. Đáng chú ý, Malaysia vẫn đang giữ mức giá khá cao, với tiêu đen khoảng 9.100 đô la Mỹ mỗi tấn, và tiêu trắng Malaysia đạt khoảng 12.100 đô la Mỹ mỗi tấn. Từ góc nhìn của các chuyên gia trong ngành nông nghiệp, thị trường hồ tiêu toàn cầu hiện nay vẫn đang trong giai đoạn cân bằng cung cầu, chưa xuất hiện yếu tố nào gây áp lực giảm giá mạnh trong dài hạn. Chính vì vậy, những biến động nhẹ trong vài ngày gần đây chủ yếu mang tính điều chỉnh ngắn hạn của thị trường. Nhiều nhận định cho rằng sau khi thị trường vượt qua giai đoạn giao dịch chậm trước các sự kiện lớn, hoạt động mua bán có thể sẽ sôi động trở lại, từ đó hỗ trợ giá tiêu phục hồi tốt hơn trong thời gian tới. Vì vậy, bà con trồng tiêu cũng không nên quá lo lắng trước những biến động nhỏ của thị trường trong vài ngày qua. Điều quan trọng vẫn là theo dõi sát diễn biến giá và lựa chọn thời điểm bán phù hợp để đạt hiệu quả kinh tế tốt nhất. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua tiêu, xuất khẩu của Việt Nam, trên thị trường thế giới và thị trường trong nước, tại một số kho, để bà con mình tham khảo. Đầu tiên là giá tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen Việt Nam loại 500G trên lít, 6.300 đô la Mỹ mỗi tấn. Tiêu đen Việt Nam loại 550G trên lít, 6.400 đô la Mỹ mỗi tấn. Giá tiêu trên thị trường thế giới. Tiêu đen Indonesia, 7.142 đô la Mỹ mỗi tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.287 đô la Mỹ mỗi tấn. Tiêu đen Brazil, 6.100 đô la Mỹ mỗi tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.100 đô la Mỹ mỗi tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.100 đô la Mỹ mỗi tấn. Giá tiêu tại thị trường trong nước. Đắk Lắk, 145.500 đến 146.000 đồng mỗi ký. Đắk Nông, 145.000 đến 146.000 đồng mỗi ký. Gia Lai, 144.000 đến 145.000 đồng mỗi ký. Phú Yên, 144.000 đến 145.000 đồng mỗi ký. Kon Tum, 144.000 đến 145.000 đồng mỗi ký. Đồng Nai, 146.000 đồng mỗi ký. Lâm Đồng, 146.000 đồng mỗi ký. Bình Phước, 146.000 đồng mỗi ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 147.000 đồng mỗi ký. Phú Quốc, 144.000 đồng mỗi ký. Bình Dương, 146.000 đồng mỗi ký. Tổng thể thị trường cho thấy mặt bằng giá hồ tiêu trong nước hiện vẫn đang duy trì ở mức khá cao, phổ biến trong khoảng 144.000 đến 147.000 đồng mỗi ký, tùy theo từng vùng trồng và hoạt động thu mua của thương lái tại địa phương. Mặc dù trong ngắn hạn giá có thể xuất hiện những nhịp điều chỉnh nhẹ do yếu tố tâm lý thị trường và hoạt động giao dịch chậm lại, nhưng xét về xu hướng chung, thị trường hồ tiêu toàn cầu vẫn đang vận hành tương đối ổn định. Từ góc độ của các chuyên gia nông nghiệp và thương mại nông sản, điều này cho thấy nền tảng cung cầu trên thị trường quốc tế vẫn khá vững, chưa xuất hiện những tín hiệu tiêu cực có thể gây áp lực giảm sâu đối với giá tiêu. Vì vậy,
những biến động nhỏ trong thời điểm hiện tại chủ yếu mang tính điều chỉnh ngắn hạn của thị trường, trong khi triển vọng trung hạn của ngành hồ tiêu vẫn được đánh giá là tương đối tích cực. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh và chính xác tình hình giá tiêu mỗi ngày để bà con cùng tham khảo. Xin cảm ơn bà con và quý anh chị đã dành thời gian theo dõi video. Chúc bà con một ngày cuối tuần thật nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản luôn ở mức tốt. Hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.